Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bao thường mình nghĩ là cái vỏ nó phải mềm xốp. Nhưng mà hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh bao với vỏ xốp, nhưng mà khi mình ăn thì dẻo, có cảm giác như là bột làm bằng bột nếp hoặc bột gạo luôn. Cách làm thì rất là đơn giản, và bánh bao này làm nhỏ nhỏ đó, khi ăn có kèm thêm nước sốt chấm đậm đà chua cay ngọt ngọt rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao mini này với Diễm nha. Bánh bao thì mình phải cần bột mì ha, nhưng mà bột mì trong công thức này thì không cần phải dùng bột mì chuyên cho bánh bao. Mình chỉ cần có bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11, bột mì số 13 đều được. Công thức này thì mình cần 500g. Bột mì Diễm dùng hôm nay có hàm lượng protein là 12%. Và để tạo cho bánh bao nó có cái độ dẻo thì mình có thêm 50g bột năng. Lượng bột năng thì Diễm thấy mình chỉ cho tối đa là 50g thôi, tức là 10% của bột. Tại vì nếu mà mình cho nhiều quá thì cái bánh nó sẽ dễ bị bết đặc, nó không còn cái độ xốp. Mình dùng phới lòng, mình khuấy cho bột năng và bột mì đều với nhau. Hoặc mình cũng có thể dùng cái rây mình rây bột lại cũng đều nữa. Rồi mình cho vào đây 4g muối nhuyễn nha. Tiếp theo là 100g đường cát. Về men nở thì mình dùng men nở ngọt, và men này không cần kích hoạt, mình cần 8g, Diễm dùng hiệu này. Còn nếu mà mình không có men nở ngọt, tức là cho những công thức có nhiều đường mình dùng men lạc bình thường, men làm bánh mì Việt Nam chẳng hạn, thì mình thêm vào 2g, tức là tổng cộng 10g men nở. Rồi mình cho vào đây 60g dầu ăn, lượng dầu nhiều như vậy để giúp cho bánh nó có độ mềm dẻo, đồng thời khi mà mình để nguội bánh cũng không bị khô cứng. Mình có thêm 300ml sữa tươi không đường, còn nếu mà mình không ăn được sữa đó thì mình cũng có thể thay bằng nước lạnh nha. Bật máy lên, mình để tốc độ thấp và mình nhồi bột này trong thời gian là 15 phút. Cũng tùy cái công suất cái máy của mình đó, công suất máy Diễm là 1700W thì Diễm để số 1. Nếu mà công suất thấp hơn thì có thể mình để số 2 hoặc số 3, và thời gian nhồi bột cũng chênh lệch nữa. Mình nhồi làm sao cho khối bột nó dẻo và nó mịn. Cái bánh này mình cần cái bánh nó có cái độ mềm dẻo dai, vì vậy mình cần nhồi bột cho nó đạt. Đó, cái này là Diễm nhồi được 15 phút nè. Mình thấy khối bột rất là dẻo nè, mịn nè ha. Và khi mà mình cầm vào nó cũng không có bị dính tay nữa. Mình túm bột lại, rồi bây giờ mình ủ cho bột nở gấp đôi nha. Hiện tại bây giờ thì nhiệt độ trong nhà Diễm là 21 độ C. Vì vậy Diễm thấy Diễm ủ tới 2 tiếng rưỡi thì bột nó mới nở gấp đôi. Bột khi nhồi đạt thì ấn vào sẽ đàn hồi như vậy. Nếu mà mình ở những nơi khí hậu nóng giống như ở Việt Nam mùa hè thì có thể bột chừng 60 tới 90 phút là đã nở đạt rồi. Cái này mình nên canh bột chứ không canh thời gian ha. Bây giờ mình đi làm nhân bánh. Diễm có ở đây là 100g cải thảo. Cải thảo thì mình sẽ cắt ra nhỏ nha. Mình cho cải thảo vào như vậy, vừa có rau cải bổ dưỡng, đồng thời giúp cho cái nhân ăn nó cũng không có bị khô. Cải sau khi cắt xong rồi thì bây giờ mình bắt một cái nồi nhỏ nè, mình cho vào đây 500ml nước. Nước sôi thì mình cho 1/2 muỗng cà phê muối. Rồi mình lấy cải thảo mình đã cắt đó, mình cho vào, vẫn giữ cái lửa lớn ha. Mình đợi cho nước sôi bùng lên trở lại. Mình chần như vậy, để chút xíu nữa mình vắt nước ra bớt thì cái nhân nó không có bị ướt. Đó, mình đợi cho nước sôi trở lại như vậy thì mình nhắc khỏi bếp, mình đổ cải thảo ra một cái rây cho ráo nước ha. Rồi mình để ở đây cho cải thảo nó nguội chút. Mình đi chuẩn bị thêm nguyên liệu thứ hai, đó chính là hẹ. Hẹ thì mình cần 50g, mình rửa sạch rồi mình cắt nhỏ nha. Công thức hôm nay thì Diễm thay đổi tí xíu từ công thức cái nhân của bánh bao gà nấm Diễm thấy cũng rất là ngon. Nguyên liệu thứ ba đó chính là tôm. Tôm ở đây mình cần 200g, 200g tức là mình cân lúc mà đã lột vỏ rồi nha. Và mình đã lấy sạch cái đường chỉ đen ở lưng tôm. Tôm này Diễm dùng là size 16-20 và khoảng 14 con tôm thì mình được 200g. Để làm cho nhanh gọn thì Diễm dùng cái cối xay cầm tay này, mình cho hết 200g tôm vào. Còn nếu mình không có máy xay thì mình cứ đập cho tôm dập rồi mình băm nhuyễn. Diễm cho vào 1/8 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê đường. Và để cho tôm nó thơm, nó không có bị tanh tại vì mình hấp mà.
và nó béo nó ngon nữa thì Diễm có thêm 1 muỗng canh dầu mè. Rồi bây giờ mình xay tôm nha. Xay cái này để dễ thì mình cứ nhấp mình thả, nhấp thả khoảng chừng 20 giây thì Diễm thấy cái tôm nó vừa nhuyễn ngon. Mình xay tôm như vậy và mình cho chung với thịt heo thì Diễm thấy thịt heo không còn cái lượng mỡ nhiều mà cái nhân nó vẫn béo, vẫn ngon và nó không hề bị khô xác. Đó, mình xay như vậy ha, nhuyễn và dẻo như vậy thì cái nhân rất là ngon. Cải thảo sau khi mình đã trần sơ và để nguội rồi thì bây giờ mình vắt bớt lượng nước trong cải ra. Và tại vì hôm nay mình làm cái bánh bao mini nó nhỏ lắm và cái nhân nó cũng nhỏ nữa. Vì vậy Diễm sẽ cắt cái cải thảo này ra tí xíu để cho cái lượng rau trong cái nhân nó đều. Còn nếu mà mình muốn để lớn gì chút cũng được, không sao hết. Thịt heo thì mình cần 400g và Diễm mua cái thịt heo xay sẵn này cho nó tiện. Cái này là không có nước với muối nha và lượng mỡ là 9%. Mình cho thịt heo ra một cái thau to chút ha. Rồi mình mới lấy tôm hồi nãy mình đã xay đó, mình cho vào chung luôn. Tiếp theo mình cho cải thảo. Và 50g hẹ mình đã cắt nhỏ. Thêm một nguyên liệu để giúp cho cái nhân nó thơm hơn đó chính là tỏi phi, mình cần 5g ha. Mình nêm vào đây 2g muối, 6g đường, 4g bột nêm gà. Và mình có thêm 5g bột năng giúp cho cái nhân khi mà mình hấp nó không có bị ra nước. 15g dầu hào. Tiêu thì tùy mình thích ăn cái nhân nó cay nhiều hay ít, nhưng mà Diễm thấy ít nhất cũng là 1 muỗng cà phê ha. Có tiêu nhiều thì cái nhân nó mới thơm. Rồi bây giờ mình trộn cho những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Sau đó mình sẽ dùng cái cây quết nè, hoặc là mình có cái đũa bếp cũng được. Mình sẽ xoay cái nhân này theo một chiều, khoảng chừng 1-2 phút gì đó, cho cái nhân nó kết dính và nó dẻo. Như vậy thì khi mình hấp bánh xong cái nhân nó sẽ dai ngon. Vậy là mình làm xong nhân rồi. Bây giờ mình đi làm cái nước chấm bánh bao. Lấy một cái nồi nhỏ, Diễm cho vào đây 50g tương ớt. Tương ớt thì Diễm dùng tương ớt sriracha. Mình có thêm 20g nước tương. Nước tương thì Diễm dùng nước tương hiệu Maggi. 4g nước mắm không cần nhiều nhưng mà mình cho tí xíu nước mắm thì cái nước sốt mình Diễm thấy nó rất là ngon. Mình có thêm 2g muối. Đường thì mình cho 30g. Và để tạo vị chua đó thì Diễm có thêm 10g giấm, cái này là mình dùng giấm gạo ha, 5%. Rồi mình cho thêm 100ml nước. Để tạo độ sệt cho sốt đó thì Diễm có thêm 4g bột năng. Rồi mình khuấy cho những cái nguyên liệu nó đều với nhau ha. Sau khi mình khuấy đều rồi thì mình có một cái tép tỏi nha, Diễm cân được khoảng 3g. Mình sẽ băm tỏi thiệt là nhuyễn hoặc là mình có cái đồ nghiền đó, mình nghiền ra như vậy. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi nước chấm này lên bếp và mình nấu cho nó sệt lại nha. Mình khuấy thiệt là đều, mình cứ để cái lửa lớn. Khi mà mình thấy bắt đầu cái nước sốt này nó sôi lên á, thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc cái lửa nhỏ, làm sao cho cái nước sốt nó sôi nhẹ như vậy. Đảo đều chút ha. Thời gian khoảng 30 giây thì Diễm cho vào đây 5g dầu mè. Rồi mình đảo đều thêm một lần nữa. Khoảng chừng 10 giây là mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã xong cái nước chấm cho bánh bao rồi, rất là ngon luôn. Đây là bột mà Diễm đã ủ được 2 tiếng rưỡi ha. Mình thấy nó đã nở lên gấp đôi. Mình cho bột ra một cái mặt phẳng. Và mình sẽ ép hết những cái bọng khí trong bột ra. Như vậy để giúp cho khi mà cái bánh bao mình hấp xong á, nó không có bị xẹp lắm hoặc là nó sẽ bị những cái bọt khí to. Sau khi ép hết bọt khí rồi thì mình chia bột ra làm 30 cho tới 40 phần bằng nhau. Diễm làm thử lần đầu tiên á, thì Diễm chia làm 30 phần bằng nhau thì Diễm thấy cái bánh nó hơi to. Tại vì cái này là bánh bao mini mà. Vì vậy Diễm làm thêm một lần nữa và Diễm chia ra làm 40 phần bằng nhau.
Nếu mà mình chia ra làm 30 phần bằng nhau thì mỗi viên bột nó khoảng 33 gram. Còn nếu mà mình chia làm 40 phần bằng nhau thì mỗi viên bột nó là 25 gram. Và sau khi mình chia xong á, thì mình sẽ bọc cái màng bọc thực phẩm như vậy, tránh cho bột bị khô. Cái này là 30 viên bột nè, còn cái đây là 40 viên. Và nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, thì sau khi mà chia bột xong á, thì mình sẽ mang mình tạo hình luôn. Còn nhiệt độ nhà Diễm mát đó, vì vậy Diễm để ở đây cho nghỉ khoảng 10 phút. Như vậy cho bột nó không có bị co giãn nhiều, mình tạo hình sẽ dễ dàng hơn. Tạo hình á, thì mình để viên bột xuống và mình dùng cái lòng bàn tay đó, mình ấn cho bột nó dẹp. Sau đó mình sẽ cán bột, cán từ trong ra ngoài như vậy, để ngay phần giữa nó sẽ dày hơn chút thì cái đế bánh nó không có bị quá mỏng. Và dưới cái viên bột là 25 gram á, thì Diễm thấy mình cán cái miếng bột, cái đường kính khoảng 10 cm là được. Bột 25 gram á, thì mình cho nhân 20 gram, còn nếu mà bột 33 gram á, thì mình cho nhân khoảng 25 gram. Rồi mình gói lại thôi. Cách gói này thì Diễm đã chia sẻ nhiều lần rồi, Diễm thấy làm là dễ nhất. Nếu mà nhiệt độ nhà mình quá nóng và cái lượng bánh bao là 40 cái cũng hơi nhiều đó, thì mình có thể cho 20 cái viên bột vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Như vậy tránh cho bột nó nở quá to, tạo hình cũng khó. Đó, vậy là mình đã tạo hình xong rồi. Diễm dùng giấy nến nướng bánh đó, Diễm lót bên dưới. Bánh này do nhỏ đó, vì vậy thật ra mình cũng không cần phải tạo hình cho thiệt là đẹp đâu. Còn đây là bánh mà 33 gram bột nè. Nó to hơn chút ha, và Diễm thấy cái bột nó cũng dày hơn. Cái này thì Diễm lấy cái khuôn giấy cupcake Diễm lót, nhưng mà Diễm thấy khi mà mình hấp xong thì cái này nó bị dính cái đế bánh, không có ngon. Đó, bánh đã tạo hình xong 30 cái ha. Còn đây là 40 cái nè. Mình sẽ để cho bánh nghỉ khoảng 20 cho tới 30 phút rồi mình mới mang đi hấp nha. Mình để nghỉ nhưng mà thời gian có thể chênh lệch, lúc nào trước khi hấp bánh mình cũng phải kiểm tra xem bột nó có nở đạt hay chưa. Đối với bánh to đó thì Diễm sẽ hấp mỗi lần là 6 cái. Và như Diễm nói đó, mình phải kiểm tra bột nha. Mình ấn vào nè. Đó, mình thấy bột đàn hồi lên như này. Bột nó nở căng, mịn ra. Thì như vậy mình mang đi hấp cái bánh nó mới xốp được. Bắt một cái nồi nước sôi ha. Và mình cho bánh lên mình hấp. Đối với lại bánh mà 33 gram bột á, thì mình sẽ hấp trong khoảng thời gian từ 11 cho tới 12 phút. Diễm có thử hấp bánh trong 10 phút thì bánh vừa chín tới. Nhưng mà nếu mà mình lo lắng mà cái nhân nó chưa chín kỹ đó thì mình có thể hấp 11 cho tới 12 phút. Còn nếu mà bánh nhỏ đó, bột 25 gram á, thì mình sẽ hấp mỗi lần 8 bánh. Thời gian hấp bánh á, là từ 8 cho tới 10 phút. Diễm hấp thì Diễm thấy 9 phút á, là bánh vừa chín ngon. Và dưới công thức vỏ bánh này á, thì Diễm thấy nếu mà mình làm cái vỏ mỏng như là bột 25 gram á, thì cái bánh mình hấp xong á, lấy ra nó có thể bị co lại hoặc bị xẹp tí xíu. Nhưng mà tại vì cái vỏ bánh này là mềm dẻo đó, vì vậy cái việc mà bánh nó bị co lại chút không có sao hết. Và mình sẽ để bánh như vậy cho nguội khoảng 15 phút thì mình ăn mới ngon nha. Tại còn nóng thì cái vỏ nó rất là dẻo luôn. Đây là hai cái bánh, một cái là 25 gram bột và một cái là 33 gram bột. Mình thấy chênh lệch cũng nhiều ha. Tại vì nếu mà bánh mini á, thì mình nên làm nó nhỏ thì sẽ giống hơn. Để Diễm quay cái bánh 33 gram bột. Với công thức mình làm được 30 cái đó. Cái này là Diễm đã để được 24 tiếng ở nhiệt độ phòng đó nha. Bánh vẫn mềm ha, không hề bị khô cứng. Và mình xé cái vỏ ra, mình thấy rất là xốp nha. Nhưng mà khi mình ăn thì bánh dẻo lắm luôn. Có nhiều em làm thì cái bánh bao có chỗ cái bột thì rất là đẹp, nhưng mà có chỗ giống như nó bị trong luôn. Lý do là tại vì mình để cho bột nó nở rồi mình mới cán thì sẽ bị cái chỗ dày chỗ mỏng, làm cho khi mà mình hấp cái bột nó cũng không có đều. Còn đây là bánh mà Diễm dùng bột 25 gram, công thức làm được 40 cái. Và dùng cái giấy nến nướng bánh để lót thì mình lấy cái đế bánh ra rất là dễ. Bánh này dù nguội á, mình ăn vẫn ngon nha. Vì vậy rất là phù hợp để mình làm mang đi xa hoặc là mình chuẩn bị cho em nhỏ mang đi học đó. Bánh này á, ăn không á, thì Diễm thấy đã rất là ngon rồi. Nhưng mà mình có thêm cái nước sốt đó, mình chấm á, cái nước sốt nó chua ngọt và cay nhẹ làm cho cái bánh hấp dẫn hơn rất là nhiều. Bánh ăn không hết á, thì mình cứ cất vào trong tủ đông đá. Khi ăn á, thì Diễm lấy ra luôn, không cần để rã đông. Và Diễm hâm trong lò vi sóng 750W 1,5 phút thì Diễm thấy vừa ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao mini này.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.